Nghe cái tên thịt kho tàu, chắc hẳn nhiều người nghĩ rằng bắt nguồn là của người Hoa, nhưng thực sự không phải vậy. Theo tham khảo thì chữ tàu ở đây theo người miền dưới là lạc, và chỉ đơn giản là thịt kho lạc. Theo lời giáo sư Trần Văn Khê nói, thịt kho tàu hóa ra là ta hoàn toàn, món Việt 100%. Cách chế biến không khó, nhưng để nấu ngon cũng không dễ. Miếng thịt mềm rụt, có màu đỏ ao của thịt nạc, trong của mỡ, màu nâu của da sau khi được hầm nhừ, sóng sánh vàng ươm của nước màu hòa quyện cùng với vị mặn của nước mắm đã được làm thanh đi bằng đường phèn. Tất cả làm nên hương vị tuyệt vời của món thịt kho tàu, và món ăn này đã trở nên rất phổ biến trong những bữa cơm hàng ngày và đã trở thành món ăn truyền thống của người Việt trong những dịp Tết. Nào chúng ta cùng vào bếp nhé các bạn. Nguyên liệu cho món thịt kho hôm nay là thịt heo và một số gia vị thông thường, hành, tỏi, ớt và hành tây. Khi ướp thịt thì mình cho lượng gia vị ướp thịt sao nha các bạn. Muốn cho món thịt được ngon, đẹp mắt, khâu chọn thịt quan trọng lắm đó các bạn. Thịt phải tươi mới nè, nhìn có màu hồng tự nhiên của thịt. Phần nạc không bị khô hay đổi màu. Phần da bên ngoài không dày quá. Thường mình hay mua thịt ba rọi rút sườn để kho. Có những lớp thịt, lớp mỡ xen kẽ nhau vậy nè. Khi mình ăn thì có độ béo vừa phải, không bị ngán. Phần nạc mềm, không bị dai. Khi kho cũng nhanh mềm hơn nữa đó các bạn. Nếu chọn thịt ba rọi rút sườn, các bạn chọn giữa phần mỡ và phần thịt nó dính lại như vậy nè. Khi kho sẽ không bị rã ra và nhìn nó cũng đẹp mắt hơn. Các bạn có thể chọn mua tùy thích. Thịt đùi, thịt nạc vai cũng ngon. Chỗ thịt này mình mua khoảng 1,3 kg nè, mình kho hết luôn. Công đoạn sơ chế thịt, đỡ phải mất thời gian thì mình nói qua thôi nha. Thịt mua về mình ngâm thịt vào nước ấm, có pha muối loãng và nặn thêm nửa quả chanh. Mình ngâm thịt khoảng 15 phút, sau đó rửa lại thật sạch, dùng dao cạo phần da cho kỹ. Nếu mà các bạn xài thịt giữ đông lâu thì các bạn nhớ chần qua nước sôi, giúp cho thịt mình khử đi mùi hôi. Khi kho thì thịt sẽ thơm ngon hơn. Và bây giờ mình cắt thịt ra nè. Mình cắt khối vuông, nhìn thì sẽ đẹp mắt hơn mấy bạn. Muốn cắt thịt được dễ dàng, các bạn nên chần thịt qua nước sôi hoặc bỏ vào trong ngăn đá khoảng 40 phút. Cho thịt mình nó hơi cứng lại, nó định hình á, thì mình cắt nó sẽ dễ hơn. Mình cắt khối vuông vậy nè mấy bạn. Cạnh thì khoảng 4 hoặc 5 cm nha. Như vậy là vừa và đẹp mắt. Muốn thịt nhanh mềm các bạn có thể cắt nhỏ hơn. Nhưng trong những đám giỗ người ta cắt thịt cục rất là to, khoảng 400 g cho một miếng. Mỗi tô chỉ cần một miếng thịt là đủ. Khi ăn thì dùng muỗng xắn ra rất là mềm luôn. Đối với những miếng thịt lớn thì thời gian kho sẽ lâu hơn. Ngày Tết thường bày mâm cỗ để cúng ông bà, nên mình cắt như vậy là vừa nè. Không nhỏ quá mà cũng không lớn quá. Mình cắt xong rồi nè. Giờ mình bỏ phần thịt này qua thau để mình ướp. Mình chuẩn bị hành, tỏi, ớt. Mình sẽ giã nhỏ để ướp chứ không băm nha các bạn. Vì như vậy thịt mình sẽ dễ thấm hơn và tinh dầu ở trong hành tỏi nó sẽ ra, giúp thịt được thơm hơn á. Còn ớt sừng thì nó có màu rất là tươi, nó sẽ thêm màu sắc cho cái thịt mình đẹp á. Mình giã xong rồi nè. Bây giờ mình bắt đầu ướp. Liều lượng thì mình có ghi ở trên bảng á, các bạn nhớ tham khảo nha. Mình cho 4 muỗng đường nè. Các bạn nên sử dụng đường phèn xay nhuyễn thì nó ngon hơn. Mình thì mình không có, mình sử dụng đường cát. Nửa muỗng cà phê bột ngọt nếu mà thích, mình không dùng bột ngọt cũng được. 1 muỗng canh hạt nêm nè. Nửa muỗng canh muối. 2 muỗng canh nước mắm. Và 2/3 muỗng canh nước cốt chanh. Chanh giúp cho cái phần mỡ của mình được trong hơn và khi mình kho thịt nó sẽ mau mềm hơn đó các bạn. Nước màu ở đây mình sử dụng là 1,5 muỗng canh đó các bạn. Tùy theo độ đậm nhạt và độ sánh của nước màu mà các bạn dùng nha. Ở đây mình xài nước màu ở nhà mình làm là nó có màu cánh gián, không bị đen và cũng không đắng nha. Mình có clip hướng dẫn cách làm nước màu. Các bạn muốn tham khảo thì bấm vào link bên dưới nha. Lưu ý là lượng nước màu cũng không cho nhiều quá,
cho vừa thôi. Khi mình hâm đi hâm lại nhiều lần thì màu này nó sẽ đậm hơn nữa nha mấy bạn. Phần hành tỏi ớt giã này các bạn lấy một nửa thôi nha, và vắt nước. Còn cái phần xác thì mình bỏ đi. Còn một nửa phần xác thì các bạn cho vào luôn. Vì nếu mà mình cho hết vào thì nước thịt của mình nó sẽ lợn cợn nhiều, nó sẽ bị đục nước kho không ngon. Cuối cùng là một ít tiêu, mình xài là nửa muỗng cà phê. Xong rồi mình dùng tay trộn nha, massage nhẹ cho cái phần thịt này nó thấm đều gia vị hơn. Các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình để ở ngoài khoảng 1 tiếng cho thịt thấm nè. Nếu mà có thời gian thì các bạn để cho mình 3 giờ. Để lâu thì thịt nó sẽ thấm ngon hơn. Và nếu mà để lâu thì các bạn nhớ bảo quản thịt vào ngăn mát. Dùng ráp bọc lại nha các bạn. Nếu có nắng các bạn đem phơi ngoài nắng cũng giúp thịt mỡ được trong hơn. Mình ướp được 1 tiếng rồi nè. Các bạn thấy thịt bây giờ cũng rất thấm. Phần mỡ trong và màu thịt thì nâu rất là đẹp. Bây giờ mình dỡ ra nè, thơm lắm mấy bạn. Trước khi kho cái phần thịt này thì mình sẽ áp chảo để cho thịt săn lại và cho màu thấm vào bề mặt thịt. Đồng thời cho thịt mình được thơm hơn á, không có bị tanh nữa. Các bạn dùng một cái chảo không dính thì nó sẽ dễ làm hơn nha. Cho vô chảo một ít dầu nè và khử một ít tỏi cho thơm. Mình cho phần thịt vào đảo và trở thịt cho đều 4 mặt nha. Cho nó săn lại vậy nè. Thơm quá các bạn ơi. Và màu thịt cũng đẹp luôn. Áp chảo như vậy thì thịt sẽ rất là thấm. Chứ nếu mình bỏ qua công đoạn này thì thịt sẽ không ngon bằng đâu nha các bạn. Gia vị cho vô nồi kho thì mình cũng có ghi ở cái bảng đó, các bạn nhớ tham khảo. Mình cho vô nồi nè, 1,3 lít nước nè, 1 muỗng canh vung đường phèn nè, 1/3 muỗng canh muối, 3 muỗng canh nước mắm và 2/3 muỗng canh nước màu. Rồi bây giờ mình cho phần thịt vào luôn nè. Phần nước ướp thịt các bạn đun sôi và cho vào luôn nha. Tổng cộng phần nước mà mình cho vào kho 1,3 kg thịt là 1,5 lít nước đó các bạn. Mình mở lửa lớn cho thịt sôi lên. Khi thịt sôi thì mình hạ lửa vừa xuống. Các bạn nhớ hớt bọt cho nước thịt mình được trong. Giai đoạn này thì mình sẽ nấu thịt trong vòng 1 tiếng. Thỉnh thoảng các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt nha. Mình sẽ không đậy nắp đâu. Nếu đậy nắp thì nước sẽ bị đục, không ngon. Và mình sẽ bỏ vào đây 2 củ hành tây nè, 2 củ hành tây nhỏ. Nếu củ lớn thì mình xài 1 củ là đủ nha. Mình cắt ra miếng to vậy nè. Để khi hành mềm thì mình vớt bỏ đi, để nước kho mình không bị đặc sánh khi hành bị nhũng ra đó. Hành tây giúp nước kho mình thơm hơn đó các bạn. Thêm vô vài trái ớt cho nó có màu sắc nữa nè. Rồi mình sẽ ninh ở đây với lửa nhỏ vừa đủ để thịt sôi đều nha các bạn. Rồi nồi thịt kho của mình đã được 1 tiếng rồi nè. Thịt lên màu rất là đẹp. Bây giờ mình dùng đũa xiên thịt coi mềm chưa nè. Mềm rồi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ thử phần nước xem có vừa chưa nha. Và ngay lúc này thì các bạn có thể nêm lại cho vừa khẩu vị gia đình mình. Nhớ là độ mặn vừa phải thôi nha. Vì khi mình hâm thịt nó sẽ sánh và mặn hơn nữa đó. Bạn nào ăn trứng mình sẽ luộc và cho ngay vào lúc này luôn. Và mình sẽ mở lửa nhỏ, ninh trong vòng 20 phút nữa cho thịt nó thiệt là mềm. Nhớ là vớt cái xác hành trắng ra luôn nha. Rồi đây là nồi thịt kho đã được 1 tiếng 20 phút rồi nè mấy bạn. Thơm quá mấy bạn ơi. Màu thịt đỏ au nè, ánh lên màu nâu cánh gián, rất là đẹp nè. Thịt rất mềm nhưng không rã đâu nha. Lượng nước không nhiều quá cũng không ít quá, như vậy là vừa nè. Nhìn hấp dẫn quá mấy bạn. Bây giờ mình tắt bếp và múc ra đĩa mời mọi người nha. Mình cắt miếng thịt ra cho các bạn xem bên trong nè. Phần mỡ trong nè, mềm nhưng không nhũng.
Phần nạc mềm không khô, vẫn giữ nguyên xớ thịt này các bạn. Mình gấp lên cho các bạn xem nè, và mình dùng thử nha, mời các bạn. Thịt thơm, thấm, độ mặn ngọt rất là vừa ăn. Thịt mềm béo béo, phần da thì mềm dai dai. Phần nước dùng có độ sánh vừa phải, màu nâu cánh gián nhưng không quá đậm nha. Có vị mặn ngọt vừa ăn, béo béo nè, chấm với rau luộc hoặc cải chua dưa giá thì hết ý luôn á. Món thịt kho này mình dùng với cơm trắng thì rất là tuyệt. Mình không cần kho với nước dừa nhưng thịt vẫn thấm và ngon đó các bạn. Cách bảo quản thịt thì ngày xưa chưa có tủ lạnh á, mẹ mình thường để thịt bên ngoài, hâm lại mỗi ngày 2 lần sáng và tối. Giờ thì có tủ lạnh á, mình bảo quản bằng cách là kho xong để thịt nguội mình bỏ vào ngăn mát. Phần nào dùng thì mình múc ra, hâm lại cho nóng. Phần thừa thì mình không bỏ trở lại nha các bạn. Cách này thì bảo quản được 4-5 ngày là tốt á. Chất lượng thịt vẫn không thay đổi và màu của nước thịt nó cũng không đậm nữa. Mình chúc các bạn làm món thịt kho thật ngon để cúng ông bà tổ tiên trong ngày Tết, và gia đình thưởng thức hương vị đậm đà với những bữa cơm thật đầm ấm nha. Đừng quên bấm like và chia sẻ với bạn bè. Nhớ bấm đăng ký để nhận được những video mới nha các bạn. Khi bấm đăng ký, các bạn nhớ click vào biểu tượng cái chuông để nó thông báo cho các bạn khi mình up video mới lên. Nếu có thắc mắc và chia sẻ những ý hay, các bạn nhớ comment bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời. Chúc các bạn và gia đình một năm mới an lành, hạnh phúc. Mình chào tạm biệt.